Triều Tiên tiếp tục khai hỏa tên lửa tại nơi cất giấu kho tàng tàu ngầm. Mỹ điều Anh Tucker giúp phòng thủ điểm chí tử trước đe dọa từ Nga. Nhờ Nga chống lưng, Tajikistan quyết bảo vệ biên giới trước Taliban. Lần đầu tiên dàn chiến hạm Trung Quốc và Nga cùng dàn mặt Nhật Bản. Trung Quốc diễn tập cứu thương khi tàu chiến bị vũ khí hạt nhân đánh chìm. Ông Trump hành động chống lại phe Dân Chủ điều tra vụ tấn công Capitol. Thống tướng Myanmar đổ lỗi phe đối lập gây ra tình trạng bất ổn trong nước. Mưa lớn kỷ lục ở Trung Quốc gây lũ bất ngờ dọc sông Hoàng Hà. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh SBNC. Triều Tiên lại vừa khai hỏa một tên lửa đạn đạo ngoài khơi bờ biển phía đông của họ vào hôm thứ Ba ngày 19 tháng 10, đánh dấu một vụ thử tên lửa mới nhất, nối tiếp loạt vụ thử trong những tuần gần đây. Hãng tin Reuters dẫn lời tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, một tên lửa đạn đạo đã được phóng vào lúc 10 giờ 17 phút sáng ngày 19 tháng 10 theo giờ địa phương ở thành phố Sinpo, nơi Triều Tiên cất giữ tàu ngầm, cũng như tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm SLBM và cũng đã tiến hành nhiều vụ thử từ khu vực này. Quân đội chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ tình hình và duy trì thế sẵn sàng hợp tác chặt chẽ với Mỹ để sẵn sàng trước các vụ phóng tiếp theo có thể xảy ra, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS cho biết. Các quan chức ở Hàn Quốc và Nhật Bản lưu ý, Triều Tiên đã tiến hành vụ phóng chỉ một ngày sau khi các đặc phái viên của Mỹ và Hàn Quốc gặp nhau tại Washington để thảo luận về vấn đề hạt nhân ở Triều Tiên vào hôm thứ Hai ngày 18 tháng 10. Không những vậy, nguồn tin từ Reuters cho biết các chỉ huy tình báo từ Hoa Kỳ, Hàn Quốc và Nhật Bản cũng được cho là sẽ gặp nhau tại Seoul vào thứ Ba ngày 19 tháng 10. Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp và bày tỏ lo ngại sâu sắc về vụ thử, đồng thời kêu gọi Triều Tiên nối lại các cuộc đàm phán. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida hôm nay ngày 19 tháng 10 gọi việc Triều Tiên thử nghiệm 2 tên lửa đạn đạo vào rạng sáng là vô cùng đáng tiếc. Trước đó, Triều Tiên cũng liên tục phóng tên lửa từ đầu tháng 10, khiến quốc tế lo ngại về cuộc đua phát triển tên lửa và vũ khí hạt nhân, bất chấp lệnh trừng phạt kinh tế. Thủ tướng Kishida trong chuyến thăm ở Fukushima nói với các phóng viên rằng tôi sẽ không dự đoán ý định của Triều Tiên về phóng tên lửa. Tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta phải nỗ lực nắm bắt tình hình và thu thập thông tin. Tờ Forbes mới đây cho rằng quân đội NATO đang hiện diện rất mỏng ở biên giới với Nga và cần thêm sự hỗ trợ của Anh tặc Mỹ. Được biết, một cặp máy bay ném bom B-1 đã triển khai từ Texas đến Anh Quốc, thực hiện một nhiệm vụ luân chuyển thường xuyên của lực lượng đặc nhiệm máy bay ném bom không quân Mỹ. Máy bay chiến đấu cánh xoay 4 động cơ đã tận dụng thời gian bay vượt châu Âu để tham gia huấn luyện cùng binh sĩ NATO, chủ yếu là tăng cường sức mạnh cho các nhóm tác chiến ở Baltic hiện hoàn toàn lấp vế trước Nga. Các thành viên vùng Baltic của NATO, bao gồm Estonia, Latvia và Lithuania là những bên dễ bị tổn thương nhất nếu giao tranh giữa NATO bùng nổ với Nga. Vì vậy, các nước này đang phải tăng cường phòng thủ, gánh nặng đang dồn lên Mỹ và NATO khi ba nước này đều có lực lượng quân sự rất hạn chế, rất ít vũ khí hạng nặng, không tiêm kích và không xe tăng. Trong khi đó, mâu thuẫn giữa NATO và Nga đang leo thang tới mức báo động. Nga hôm 18 tháng 10 vừa tuyên bố cắt đứt quan hệ với NATO sau khi nghi án gián điệp. Cụ thể, Moscow cho biết sẽ tạm ngừng hoạt động của phái bộ ngoại giao ở NATO sau khi liên minh quân sự này trục xuất 8 nhà ngoại giao của Nga bị nghi là điệp viên trà trộn. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết, để đáp lại, Moscow sẽ không cho phép tùy viên quân sự của NATO tiếp tục hoạt động từ ngày 1 tháng 11. Đồng thời, văn phòng thông tin của NATO ở Moscow cũng bị đóng cửa. Trước đó, Nga cho rằng việc NATO trục xuất 8 nhân viên ngoại giao đã làm tan hy vọng hàn gắn quan hệ song phương. NATO không có ý định đối thoại công bằng và nỗ lực làm việc chung. Nếu đã như vậy, chúng tôi không muốn giả vờ rằng sẽ có thay đổi tích cực trong thời gian tới, theo Ngoại trưởng Nga nói thẳng. Nga tiếp tục dẫn đầu một cuộc tập trận lớn ở biên giới Tajikistan và Afghanistan vào hôm thứ Hai ngày 18 tháng 10, giữa lúc hai nước hàng xóm này nảy sinh mâu thuẫn chất chồng. Khác với các nước láng giềng phía Bắc của Afghanistan, trên thực tế đã thừa nhận sự lãnh đạo của Taliban và bắt đầu xây dựng quan hệ với Kabul, thì Tajikistan cực lực phản đối chính quyền của phong trào Hồi giáo. Điều đó dẫn tới cả Tajikistan và Taliban đều tập kết binh sĩ, khí tài hùng hậu ở miền biên thùy. Nga cũng không đứng ngoài cuộc mà dẫn dắt cuộc tập trận lớn với hơn 5.000 binh sĩ, với hơn phần nửa là quân lính Nga. Nga tỏ ra lo ngại các nhóm phiến quân Hồi giáo cực đoan có thể trỗi dậy ở Trung Á, khu vực mà Moscow xem như tuyến phòng thủ phía nam của mình.
Nga duy trì một căn cứ quân sự lớn ở Tajikistan và trấn an sẽ góp sức bảo vệ biên giới của nước này bị xâm phạm. Trong khi đó, một phái đoàn cấp cao của Taliban dự kiến đến thăm Moscow trong tuần này. Cuộc đối thoại còn có sự tham gia của đại diện Trung Quốc, Pakistan, Ấn Độ và Iran. Tuy nhiên, một quan chức cao cấp của Nga cho rằng không mong đợi có đột phá gì. Tóm lại, Taliban và đồng minh của Nga vẫn gườm nhau ở biên giới. Một nhóm 10 tàu chiến của Trung Quốc và Nga đã tuần hành qua eo biển hẹp Tsugaru của Nhật Bản, ngăn cách giữa hòn đảo chính Honshu với hòn đảo phía bắc Hokkaido. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết Nga và Trung Quốc thực hiện hải trình khoảng 8 giờ sáng thứ Hai ngày 18 tháng 10, đánh dấu lần đầu tiên chiến hạm của hai siêu cường này công khai dằn mặt Tokyo. Eo biển Tsugaru là tuyến hàng hải quốc tế từ biển Nhật Bản ra Thái Bình Dương, vì vậy các tàu thuyền nước ngoài được qua lại, bao gồm cả tàu chiến. Trong nhiệm vụ vừa qua, phía Trung Quốc có 5 tàu chiến, bao gồm tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Leopard 2, một niềm tự hào của hải quân nước này. 5 tàu còn lại thuộc về Nga, gồm một tàu khu trục. Nhật Bản đang phân tích ý đồ của nhóm chiến hạm Nga-Trung, cũng như giám sát chặt chẽ các diễn biến quân sự trong khu vực. Bộ Quốc phòng nước này cho biết đã không có hành động xâm phạm lãnh hải hay vi phạm luật pháp quốc tế. Trước đó, Nga và Trung Quốc tập trận hải quân hoành tráng trên biển Nhật Bản từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 10, huy động nhiều chiến hạm và tàu tiếp liệu thuộc hạm đội Thái Bình Dương của Nga. Việc tuần hành qua eo biển có thể cũng là một nội dung diễn tập. Moscow và Bắc Kinh ngày càng xích lại gần nhau không chỉ về ngoại giao mà còn hợp tác sâu sắc về quân sự, khi hai nước này đều có mối quan hệ chua chát với phương Tây. Ngoài ra, cả hai đều mâu thuẫn với Nhật Bản về tranh chấp chủ quyền biển đảo. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đang diễn tập cấp cứu binh sĩ trên tàu chiến, mô phỏng tình huống có thương vong xảy ra khi đổ bộ chiếm đảo. Trước đó, hơn 300 y tá thuộc một bệnh viện quân y không được tiết lộ tên đã tham gia vào vòng diễn tập đầu tiên, kéo dài từ tháng 7 năm ngoái đến tháng 2 năm nay, đánh dấu lần đầu tiên POA huấn luyện như vậy. Lực lượng hậu cần logistics của POA cho biết, các y tá thực hành tiêm tĩnh mạch trong điều kiện gần như không có ánh sáng vào ban đêm ở trên tàu chiến, với xung quanh là sóng đến cao 2 mét, theo kịch bản một cuộc xung đột đang diễn ra. Cuộc diễn tập cứu thương binh sĩ diễn ra giữa lúc căng thẳng sụp sôi ở eo biển Đài Loan. Bắc Kinh tuyên bố, hòn đảo là một phần lãnh thổ chờ thống nhất, sẽ dùng vũ lực nếu cần thiết. Đợt huấn luyện cứu thương diễn ra vào ban ngày và các y tá đã đeo kính bảo hộ đặc biệt để ngăn ánh sáng, mô phỏng điều kiện ban đêm. Có nghĩa là y tá không thể nhìn thấy và chỉ có thể cảm nhận mạch máu của binh sĩ bị thương để tiêm tĩnh mạch. Đồng thời, họ phải cố giữ thăng bằng khi tàu bị sóng biển đánh chao đảo. Theo báo cáo, cứ 3 lần thử truyền tĩnh mạch thì có một lần thất bại, nhưng sau 3 ngày huấn luyện, tỷ lệ mắc lỗi giảm xuống còn 1/10. POA đánh giá cuộc tập trận thành công nhưng vẫn không hài lòng với kết quả, khi thời gian trung bình tiêm tĩnh mạch và sơ cấp cứu khẩn cấp để giữ tính mạng của binh sĩ lên tới 6 phút, không đủ nhanh. Trên thực tế chiến trường, y tá còn chịu thêm áp lực từ tiếng bom đạn, tiếng ồn của các máy móc thiết bị, thời tiết xấu và có thể bị say sóng. Theo một nghiên cứu của POA ở thành phố Phúc Châu, tỉnh Phúc Kiến, các nhân viên y tế hiện chưa sẵn sàng cho một cuộc xung đột. Theo một kịch bản vạch ra hồi tháng 5, nếu có giao tranh ở eo biển, nhân viên y tế sẽ đối diện tình huống thương vong rất lớn do các tàu chiến bị đánh chìm bởi vũ khí hạt nhân. Hiện quân y POA chưa đủ khả năng để đối phó với môi trường thách thức đỉnh điểm như vậy. Hiện giờ, một bộ phim kể về POA đánh bại lục quân Hoa Kỳ đang làm mưa làm gió tại phòng vé Trung Quốc. Bộ phim dài gần 3 tiếng có tựa đề là Trận chiến Hồ Changjin đã đem về 769 triệu đô la chỉ trong vòng chưa tới 3 tuần. Phim đang trên đà giành ngôi vị bá chủ về doanh thu trong lịch sử điện ảnh Trung Quốc. Tác phẩm dựa trên sự kiện lịch sử trận đánh ở hồ chứa Chosin, nơi mà Trung Quốc mở chiến dịch trong chiến tranh Triều Tiên vào cuối thập niên 1950, ít lâu sau khi Bắc Kinh tham gia hỗ trợ Bình Nhưỡng. Trong tác phẩm mới, 120.000 binh sĩ Trung Quốc đã xoay sở để bao vây và tấn công lực lượng Mỹ cùng đồng minh. Cuối cùng, người Mỹ chạy thoát và buộc phải sơ tán khỏi khu vực. Theo New York Post, bộ phim được chính phủ Trung Quốc tài trợ và cố tình phát hành vào ngày 30 tháng 9, một ngày trước lễ Quốc khánh. Phim có kinh phí 200 triệu đô la, phát hành giữa lúc căng thẳng leo thang giữa Bắc Kinh với Washington về vấn đề Đài Loan và hàng loạt mâu thuẫn khác. Cuối tuần vừa qua, đông đảo khán giả Trung Quốc đã kéo nhau đến rạp ủng hộ tác phẩm của điện ảnh nước nhà. Trong lúc đó, Trung Quốc được cho là vừa phóng thử tên lửa siêu vượt âm có khả năng hạt nhân. Theo tờ Diplomat, người dân Trung Hoa đang ngày càng tỏ ra ủng hộ chủ trương hiếu chiến quân sự. Bộ phim về chủ đề chiến tranh đang gây sốt hiện nay cũng bắt nguồn từ cái nhìn mới của Trung Quốc về các cuộc xung đột. Cựu Tổng thống Donald Trump hôm 18 tháng 10 nộp đơn kiện lên Tòa án Liên bang nhằm ngăn cản nỗ lực của Ủy ban điều tra đặc biệt của Hạ viện do phe Dân Chủ dẫn đầu, đang muốn công khai toàn bộ tài liệu có liên quan đến vụ tấn công đồi Capitol ngày 6 tháng 1. Ông Trump đệ đơn lên Tòa án ở DC, khẳng định các hồ sơ trong nhiệm kỳ của mình nên được tiếp tục giữ bí mật dựa theo đặc quyền điều hành của Tổng thống. Đơn kiện có đoạn viết,
Trong một âm mưu chính trị phối hợp tiến hành với các đồng minh đảng phái, Tổng thống Biden đã từ chối đặc quyền điều hành đối với hàng loạt hồ sơ được bảo vệ. Yêu cầu công khai tài liệu của Ủy ban điều tra chẳng khác nào một cuộc chuyến ra khơi đánh cá phi pháp được Tổng thống Biden ủng hộ một cách vi hiến. Ủy ban điều tra vụ 6 tháng 1 là một nỗ lực đảng phái làm phân tâm người Mỹ khỏi các chính sách của đảng Dân Chủ, điều đang giết hại và cướp bóc người Mỹ. Trước đó, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki hôm 8 tháng 10 cho biết, ông Biden đã yêu cầu Cục Quản lý Hồ sơ và Văn khố Quốc gia giao nộp một lô tài liệu đầu tiên. Chúng sẽ được gửi tới Ủy ban điều tra đặc biệt của Hạ viện về vụ ngày 6 tháng 1. Hơn 600 người đang đối diện cáo buộc hình sự khi xông vào Điện Capitol vào ngày đầu năm nay. Cuộc xâm chiếm khiến nhiều người thiệt mạng và các nghị sĩ đã phải tháo chạy vì lo ngại sự an toàn của mình. Cuộc điều tra bên trong Điện Capitol hứa hẹn còn nhiều diễn biến gay cấn với nước cờ của các bên. Đơn kiện của ông Trump có thể phát động một cuộc tranh cãi dai dẳng về khái niệm đặc quyền điều hành của Tổng thống. Chính biến tại Myanmar những ngày gần đây bất ngờ nóng trở lại khi Thống tướng quân đội Myanmar Min Aung Hlaing bị loại khỏi danh sách mời đến hội nghị cấp cao ASEAN vì thiếu cam kết với lộ trình 5 điểm nhằm khôi phục sự ổn định tại Myanmar. Lực lượng đối lập thuộc Mặt trận Đoàn kết Quốc gia Myanmar NUG, bao gồm phần lớn các đảng viên cũ đồng minh với cựu lãnh đạo Aung San Suu Kyi, lập tức lên tiếng hoan nghênh động thái này của ASEAN. Liền sau đó, Thống tướng quân đội Myanmar hôm thứ Hai ngày 18 tháng 10 cũng đã phát biểu khẳng định rằng quân đội cầm quyền cam kết vì hòa bình và dân chủ, đồng thời kêu gọi Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN nên xem xét các hành động khiêu khích và bạo lực do phe đối thủ thực hiện. Ông Min Aung Hlaing đã nhắc lại kế hoạch 5 điểm, nhưng cho rằng yếu tố kiềm hãm tiến trình hòa bình cho ASEAN đề xuất ở Myanmar chính là sự phá hủy của các nhóm dân tộc vũ trang nổi dậy trong nước. Ông Min Aung Hlaing cho biết trong một bài phát biểu trên truyền hình rằng nhiều bạo lực hơn đã xảy ra do sự khiêu khích của các nhóm cực đoan. Không ai quan tâm đến việc ngăn chặn bạo lực và giết chóc từ những đối tượng này mà chỉ yêu cầu chúng tôi giải quyết vấn đề. ASEAN nên làm việc với điều đó. Trung Quốc đang khá bất ngờ với các đợt lũ ở vùng Trung và Hạ lưu sông Hoàng Hà diễn ra từ tháng trước do mưa lớn đạt mức kỷ lục hàng chục năm ở khu vực này. Bộ trưởng Tài nguyên nước Lee Gyo-kin kêu gọi các ban ngành có liên quan phụ trách khu vực ven sông cần phải đảm bảo biện pháp ngăn chặn lũ gây ra thương vong. Trong mấy tuần qua, hầu hết khu vực lòng chảo sông Hoàng Hà đã hứng chịu nhiều hơn 10-20% so với bình quân hàng năm. Vào ngày 5 tháng 10, hạ lưu sông thuộc tỉnh Sơn Đông chứng kiến đợt lũ mùa thu tồi tệ nhất trong vòng 36 năm. 4 ngày sau đó, phụ lưu chính Phi Hy ở Hà Tân, tỉnh Sơn Tây cũng ghi nhận được lũ lớn nhất từ năm 1964. Từ ngày 27 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10, Ủy ban Giám sát sông Hoàng Hà thuộc Bộ Tài nguyên nước đã ban hành 3 mức cảnh báo lũ, trong khi đợt lũ nghiêm trọng ở Sơn Tây đã ảnh hưởng 1,75 triệu người, hủy hoại hơn 17.000 ngôi nhà. Trung tâm Khí tượng Quốc gia nhận định, mưa lớn kinh hoàng ở phía Tây Trung Quốc vào mùa thu đã khiến khu vực ven sông Hoàng Hà đón lũ vào tháng 9 và tháng 10. Hồi tháng 9, lượng mưa nơi này đạt mức cao nhất kể từ năm 1961 và cao gần gấp 3 mức bình quân hàng năm. Mùa mưa ở miền Tây Trung Quốc thường kéo dài từ tháng 9 đến tháng 11. Tuy nhiên, có những năm mưa lớn bất thường gây ngập lụt nghiêm trọng, chẳng hạn như mùa thu năm 2003, dòng chảy chính và phụ lưu sông Hoàng Hà đã chứng kiến tới 10 đợt lũ từ tháng 8 đến tháng 10, với tỉnh Sơn Đông và Hà Nam bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Mưa lớn mùa thu năm nay cũng tương tự như hồi năm 2003, nhưng còn nghiêm trọng hơn. Mưa lớn trút xuống Peru vào hôm 17 tháng 10 khiến các con sông dâng cao gây ngập lên láng ở nhiều tuyến đường cao tốc. Theo Reuters, mưa lớn hoành hành mạnh nhất ở một thị trấn phía bắc tỉnh Cajamarca khiến giao thông bị chia cắt, nhiều phương tiện không thể nào đi qua tuyến đường bị ngập sâu. Giới chức cho biết hàng chục ngôi nhà bị cô lập và ít nhất 5 ngôi nhà có nguy cơ sụp đổ. Trong khi đó, người dân kêu gọi chính quyền dọn sạch đáy sông và kênh thoát nước để phòng tránh đợt lũ mới. Mùa mưa chỉ vừa bắt đầu ở Peru và thường kéo dài đến tháng 4 năm sau. Cảnh sát chống bạo động Italy vào hôm qua ngày 18 tháng 10 đã phun vòi rồng để giải tán khoảng 200 người biểu tình ở lối vào cảng Trieste phản đối thẻ xanh COVID-19. Từ hôm 15 tháng 10, chính phủ Italy đã yêu cầu sử dụng thẻ thông hành COVID-19 hay còn gọi là thẻ xanh đối với tất cả người lao động. Nếu Italy thử nghiệm thành công, đây là cơ sở để triển khai rộng khắp châu Âu. Tuy nhiên, nhân viên ở hai cảng lại biểu tình phản đối, cho rằng thẻ thông hành vi phạm nhân quyền. Một số người đã tụ tập phản đối ở cảng từ thứ Sáu đến nay. Lối vào hải cảng nhanh chóng bị chặn lại, nhưng người biểu tình chưa được giải tán khỏi khu vực xung quanh. Cảnh sát dùng vòi rồng và hơi cay trấn áp, nhưng dòng người lại di chuyển về trung tâm thị trấn.
Một chiếc tàu chở 80 người di cư châu Phi được giải cứu khi nó bị hỏng ngoài khơi thành phố Gallipoli của Libya vào hôm qua ngày 18 tháng 10. Người di cư gồm phụ nữ và trẻ em đến từ Mali, Gambia, Sudan, Nigeria và nhiều nước khác. Libya hiện cung cấp chỗ ở cho gần 600.000 người tị nạn, theo dữ liệu của Liên Hợp Quốc. Hầu hết họ đến từ vùng hạ Sahara. Nhiều người mong muốn được làm việc ở Libya, nước giàu trữ lượng dầu, dù có nhiều xung đột và hỗn loạn. Một số người khác lại mắc kẹt tại nước này trên hành trình tới châu Âu. Trong mấy tuần qua, giới chức ở Tripoli đã bắt hàng ngàn người di cư và giam họ trong trại tập trung, gây ra nhiều trường hợp tử vong. Chính phủ Libya khẳng định đang phải đối phó với vấn đề nhập cư trái phép rất phức tạp. Dòng chảy dung nham vẫn tuôn trào đỏ rực ở đảo La Palma của Tây Ban Nha. Vào hôm Chủ nhật vừa qua, lãnh đạo quần đảo Canary nói rằng không có dấu hiệu núi lửa sẽ sớm kết thúc đợt phun trào dữ dội này. Sự kiện gây ra hỗn loạn với 83.000 người dân hòn đảo khoảng một tháng này. 42 trận động đất xảy ra tính đến hết tuần trước, với cơn địa chấn mạnh nhất đạt 4,3 độ Richter, theo Viện Nghiên cứu Địa chất Quốc gia Tây Ban Nha cho biết. Dung nham đã tàn phá 742 hecta đất, hủy hoại gần 2.000 ngôi nhà kể từ khi núi lửa phun trào hôm 19 tháng 9, gần 7.000 người phải di tản. Tất cả 38 chuyến bay dự kiến đi và đến đảo La Palma vào Chủ nhật lại phải hủy bỏ vì tàn trò nguy hiểm của núi lửa. Dù vậy, sân bay vẫn cầm cự duy trì hoạt động. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất được phát sóng trong bản tin nóng lúc 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.